Những bức ảnh rò rỉ cho thấy Tiêu Chiến và Dương Tử nắm tay nhau trong phim, phần đời còn lại đã gây xôn xao dư luận ngay cả trước khi phim ra mắt. 01, The Rest of My Life đã trở thành chủ đề nóng ngay cả trước khi ra mắt, vững chắc giữ vị trí đầu bảng trong danh sách phim được mong chờ nhất. Kể từ khi bắt đầu quay phim, chỉ số độ nổi tiếng của Lời thề tình yêu đã tăng vọt, trực tiếp đứng đầu danh sách các bộ phim truyền hình đang chờ phát hành. Các nhà đầu tư nhìn vào dữ liệu, trong khi khán giả nhìn vào gương mặt, và bộ phim này quy tụ hai trong số những diễn viên nổi tiếng nhất Trung Quốc, Tiểu Trưởng và Dương Tử, khiến cho việc nó không thành công là điều khó tránh khỏi. 02, thời gian có hạn mùa hè, cặp đôi nhớ lại kỷ niệm mùa hè năm ngoái. Tiêu Chiến đã thu hút vô số người hâm mộ với vai diễn Vi Vô Tích trong Trần Tình Lệnh. Mùa hè này, vai diễn thông niên của Dương Tử trong Đi Đi Mực lại vô cùng ngọt ngào. Giờ đây, sự xuất hiện cùng nhau của cả hai giống như mang đến cho khán giả một liều thuốc hoài niệm và sự ngọt ngào tươi mới cùng một lúc. Không có gì lạ khi nó trở thành xu hướng trên Weibo mỗi ngày. 03, cuộc giằng co giữa Reuters và phe chống Reuters. Điều khiến các đoàn làm phim lo sợ nhất là các diễn viên trở nên nổi tiếng trước khi quá trình quay phim kết thúc. Mọi tương tác trước ống kính đều được phóng đại thành trailer. Nhưng trong thời đại Internet, ngay cả sự bí mật tuyệt đối cũng không thể ngăn cản một chuyên gia chỉnh sửa ảnh. Gần đây, một loạt ảnh hậu trường từ một buổi quay phim ngoài trời đã bị rò rỉ. Dương Tử vòng tay ôm lấy cổ Tiêu Chiến, nụ cười ngọt ngào của cô ấy vô cùng quyến rũ. Trong cảnh nắm tay tiếp theo, Dương Tử đặt cả bàn tay phải của mình vào lòng bàn tay Tiêu Chiến, ngay lập tức làm tăng thêm bầu không khí lãng mạn. 04, trang phục thường ngày phù hợp với hình tượng bác sĩ cộng bệnh nhân. Hai người trong video ăn mặc giản dị, thoải mái, không có logo lớn hay màu sắc sặc sỡ, trông sạch sẽ và dễ gần như những người hàng xóm vừa tan sở. Điều này thực sự phù hợp hơn với mối quan hệ bác sĩ phẫu thuật ít sinh viên âm nhạc. Trong phim, Tiêu Chiến vẫn toát lên vẻ tươi tắn, trong khi thân hình mảnh mai của Dương Tử để lộ xương quai xanh, dẫn đến suy đoán rằng đó là tác dụng phụ của việc quay phim Nhà hàng Trung Hoa liên tục cho đến tập cuối. Tuy nhiên, vóc dáng thon gọn của cô ấy thực sự làm nổi bật vẻ đẹp của xương quai xanh, mang lại cho cô vẻ ngoài ngọt ngào nhưng có chút bướng bỉnh. Một nửa cư dân mạng khen ngợi sự chân thành và thẳng thắn của cô, cảm thấy rằng cô ấy không giả tạo và thể hiện con người thật của mình. Nửa còn lại sững sờ và bắt đầu đùa hỏi Dương Tử có phải đã hấp thụ viên thuốc thiên thạch của Kim Mi hay không, dường như chế giễu tuyên bố kiêng cữ của cô. Thấy vậy, Dương Tử cười và nhanh chóng giải thích, đừng hiểu lầm, ý tôi khi nói kiêng cữ dục vọng không phải là điều các bạn đang nghĩ. Nó có nghĩa là từ bỏ những sự hao tổn cảm xúc vô ích, tránh xa những người và những thứ làm bạn kiệt sức, và lấy lại năng lượng của mình. Ngay khi cô ấy nói xong, nhiều tin đồn trước đó đã bị vạch trần. Nói về tin đồn, ví dụ điển hình nhất là mối quan hệ của cô với Tiêu Chiến. Kể từ khi cả hai nổi tiếng cùng nhau với bộ phim Lời thề tình yêu, tin đồn về họ đã lan truyền không ngừng. Các phiên bản chỉnh sửa và nhiều bằng chứng khác nhau trở thành chủ đề nóng trên mạng, và Tiêu Chiến thường xuyên bị cư dân mạng nhắm đến vì những tin đồn này. Cho đến khi Dương Tử tình cờ nhắc đến việc cô đã độc thân 7 năm, khoảng thời gian trùng với lúc cô chia tay Tần Quân Khiết, sự nghi ngờ của nhiều người lập tức tan biến. Tuyên bố này khiến mọi người nhận ra rằng những tin đồn thổi phồng trước đó không liên quan gì đến cô, và Dương Tử đã khéo léo minh oan cho Tiêu Chiến thông qua việc này. Khi Dương Tử bước chân vào mắt công chúng, nhiều người nhớ đến cô với hình ảnh hạ xuê tinh nghịch, thông minh và đáng yêu. Bộ phim truyền hình Ở nhà với con cái đã đưa cô trở thành ngôi sao nhí nổi tiếng toàn quốc. Nhưng hào quang của một ngôi sao nhí đôi khi lại trở thành gánh nặng mà cô không thể thoát khỏi. Trưởng thành có thể là một hành trình được mong đợi đối với những cô gái khác, nhưng đối với Dương Tử, đó lại là một trở ngại không thể vượt qua. Trong giai đoạn dậy thì, cơ thể cô bắt đầu thay đổi và khuôn mặt của cô khá khác so với vẻ ngoài hồi nhỏ. Những lời bàn tán bắt đầu lan truyền trên mạng nói rằng cô đã trở nên xấu xí. Một số thành viên đoàn làm phim thậm chí còn đột ngột thay thế cô trong quá trình quay phim. Những lời bình luận này như những nhát dao đâm sâu vào tim cô. Ngay cả Tống Đan Đan, người luôn quan tâm đến cô, cũng khuyên cô gái, nhan sắc của em không đặc biệt xinh đẹp, có lẽ sẽ không dễ dàng để thành công trong ngành giải trí. Những lời nói ấy như những mũi kim đâm vào tim cô, nhưng chúng cũng buộc cô phải đối mặt với thực tế trong ngành này. Ngoại hình có thể thay đổi, độ nổi tiếng lên xuống thất thường, và chỉ có kỹ năng diễn xuất vững chắc mới là tài sản không thể lay truyền. Vì vậy, đã đưa ra quyết tâm, cô sẽ không bao giờ để bản thân chỉ dựa vào danh hiệu ngôi sao nhí. Năm 2014, với vai diễn Hồ Tương Hương trong Trận Chiến Trường Sa, cô đã chứng minh mình không chỉ là một diễn viên thần tượng. Sự chuyển mình từ một cô gái ngây thơ thành một người phụ nữ mạnh mẽ đã khiến khán giả nhận ra chiều sâu và sự tinh tế phi thường trong diễn xuất của cô. Vào thời điểm đó, Dương Tử đang dần học cách khẳng định mình trong ngành công nghiệp cạnh tranh này. Tuy nhiên, năm 2018, Dương Tử chia tay với Tần Quân Kiệt. Mặc dù mối quan hệ đã kết thúc từ lâu, cô vẫn giữ được sự trưởng thành và phẩm giá.
không có cuộc tranh cãi công khai hay sự ồn ào có chủ đích, và Dương Tử thậm chí còn để lại bình luận trong phần bình luận của người bạn gái cũ để làm rõ tình hình. Sau đó, cô dường như đã hoàn toàn buông bỏ gánh nặng tình cảm và toàn tâm toàn ý cho sự nghiệp diễn xuất của mình. Chính cô ấy đã nói rằng 7 năm đó là khoảng thời gian ăn ít hơn, ngủ nhiều hơn và kiêng cữ tình dục. 6 từ này nghe có vẻ đơn giản, nhưng mỗi từ đều phản ánh cuộc sống của cô ấy. Thứ nhất, về việc ăn ít hơn, Dương Tử không có ý nói đến việc ăn kiêng khắc nghiệt, mà là quản lý chế độ ăn uống lành mạnh và có kế hoạch. Đặc biệt là trong quá trình quay phim Cây Sự Sống, cô ấy đã kiểm soát chặt chẽ chế độ ăn uống của mình để phù hợp với vai diễn, thậm chí giảm tới 6,8 kg. Để thể hiện nhân vật một cách chân thực hơn, cô ấy đã bất chấp nhiệt độ âm 20 độ C, kiên quyết tự mình thực hiện các pha nguy hiểm mà không cần diễn viên đóng thế. Ngay cả khi độ bão hòa oxy trong máu giảm xuống 70%, cô ấy vẫn kiên trì. Sự tự kỷ luật này xuất phát từ sự tôn trọng đối với nghề diễn xuất chứ không chỉ là vẻ đẹp bề ngoài. Tiếp theo là ngủ đủ giấc. Ban đầu khi quay phim, cô ấy thường xuyên thức khuya để kịp tiến độ, dẫn đến kiệt sức. Nhưng theo thời gian, cô ấy nhận ra rằng giấc ngủ ngon là sản phẩm làm đẹp rẻ nhất và hiệu quả nhất. Cô bắt đầu duy trì một lịch trình ngủ nghỉ đều đặn, đi ngủ sớm và dậy sớm để đảm bảo nghỉ ngơi đầy đủ. Bởi vì chỉ khi ngủ đủ giấc cô mới có đủ năng lượng để đối phó với lịch trình làm việc bận rộn. Cô thậm chí còn nói rằng điều cô thiếu nhất hiện giờ là giấc ngủ, cảm thấy rằng việc thức dậy một cách tự nhiên sau một đêm ngủ ngon mang lại sự thỏa mãn hơn bất kỳ sự xa xỉ nào, và việc kiêng cữ tình dục trở thành chủ đề được bàn luận nhiều. Dương Tử làm rõ rằng đây không phải là kiêng cữ theo nghĩa đen, mà là cắt đứt sự hao tổn về mặt cảm xúc và tránh xa những mối quan hệ không hiệu quả và những tình huống mơ hồ chỉ làm tiêu hao năng lượng của cô. Cô tách mình khỏi hầu hết các ràng buộc tình cảm, giải phóng bản thân khỏi sự phụ thuộc tình cảm không cần thiết. Như chính cô đã nói, thế giới của bạn tồn tại là do bạn, tất cả những người khác chỉ là NPC. Điều này có nghĩa là không nên quá lo lắng về ý kiến của người khác, điều quan trọng nhất là phải bám sát nhiệm vụ chính của mình. Trong 7 năm qua, nhiệm vụ chính của Dương Tử là diễn xuất. Vai diễn Kimmy của cô trong Sao Cho Tàn Tình Yêu Sao vô cùng cảm động, trong Sao Go Go Squid Sao cô thể hiện nhân vật thông niên dịu dàng và đáng yêu, trong Sao Bài Ca Trường Ca Sao cô đã thử thách bản thân với một mối tình tay ba phức tạp, thể hiện tài năng diễn xuất của mình. Trong Sao Vẻ Đẹp Thôn Quê Sao, cô đã phá kỷ lục về lượng người xem, và trong Sao Cây Sự Sống Sao, cô đã khắc họa một cách chân thực sự kiên cường và trưởng thành của một nữ cảnh sát vùng cao, đạt điểm số cao 8.3 từ 280.000 người dùng trên Douban. Ở thời điểm này, Dương Tử không còn bị giới hạn trong một kiểu vai diễn duy nhất, cô dám thử thách bản thân và bước ra khỏi vùng an toàn. Ví dụ, trong bộ phim sắp ra mắt Sao Hoa Mộc Lan Trở Về Sao, cô vào vai Đông Trượng Quân, một nhà công nghiệp huyền thoại. Vai diễn này liên quan đến nhiều độ tuổi khác nhau và yêu cầu cô phải nói hoàn toàn bằng tiếng Thượng Hải. Điều này đã tạo áp lực rất lớn cho cô, thậm chí cô còn tự sửa phát âm của mình trong giờ nghỉ giải lao. Dương Tử không bao giờ tham gia vào các cảnh tình cảm trên màn ảnh. Mặc dù sự hợp tác của cô với các nam diễn viên như Lý Hiến và Tiêu Chân có thể tạo nên những tia lửa trên màn ảnh, nhưng cô vẫn giữ khoảng cách chuyên nghiệp ngoài đời, xác định rõ ràng ranh giới cá nhân. Tình bạn giữa cô và Trương Nghệ Mưu đã kéo dài hơn 20 năm, mối quan hệ của họ minh bạch đến mức ngay cả các tay săn ảnh cũng không có cơ sở để suy đoán. Cuộc sống riêng tư của cô giản dị và không phô trương, cô tránh các hoạt động xã giao, dành thời gian cho gia đình, đọc sách và gặp gỡ bạn bè cũ. Lối sống của Dương Tử thực chất phản ánh lối sống của nhiều nữ nghệ sĩ trong ngành giải trí Trung Quốc. Ngày nay, việc độc thân đã trở thành một lựa chọn an toàn hơn. Công khai mối quan hệ tiềm ẩn rủi ro mất người hâm mộ và biến động giá trị thương mại. Đối với những nữ diễn viên như Dương Tử và Dilraba Dilmurat, việc lựa chọn độc thân và tập trung vào sự nghiệp là một tính toán hợp lý. Họ muốn giữ vững sự nghiệp của mình hơn là giao phó cho những mối quan hệ tình cảm không chắc chắn. Lối sống độc lập này phá vỡ những định kiến xã hội đối với phụ nữ lớn tuổi chưa kết hôn. Trong 7 năm, Dương Tử đã sống một cuộc đời yêu bản thân không khoan nhượng. Tình yêu bản thân của cô ấy không chỉ là một khẩu hiệu suông, mà là một nguyên tắc cụ thể: quản lý cơ thể, ăn ít hơn, nuôi dưỡng tâm hồn, ngủ nhiều hơn và bảo vệ năng lượng. Cô ấy chứng minh cho chúng ta thấy rằng tình yêu bản thân thực sự đạt được thông qua hành động chứ không chỉ là vẻ bề ngoài. Sự kiên trì và kỷ luật bản thân này không chỉ khẳng định phẩm chất cá nhân của cô ấy mà còn giúp cô ấy duy trì một vị thế độc đáo trong ngành giải trí. Khi cô ấy với quầng thâm dưới mắt và vẻ ngoài hơi mệt mỏi nhưng vô cùng chân thành thốt ra 6 từ đó trong một buổi phát trực tiếp, cuộc thảo luận đã vượt ra ngoài lời khuyên sức khỏe đơn thuần từ một người nổi tiếng nữ. Nó trở thành về cách mỗi người có thể tìm ra con đường riêng của mình thông qua sự trưởng thành và những lựa chọn.